Đừng để người khác định nghĩa bạn chủ nghĩa hiện sinh của Sartre. Điểm chung giữa một chiếc nĩa và một con tàu là gì? Mặc dù chúng là hai thứ hoàn toàn khác nhau nhưng chúng được tạo ra với mục đích cụ thể. Chẳng hạn, nĩa được thiết kế để ăn uống, vì vậy nó chia sẻ chức năng với các dụng cụ khác như muỗng và đũa. Còn tàu hỏa được tạo ra để vận chuyển, không chỉ con người mà cả động vật và hàng hóa, cả nĩa và tàu hỏa đều có một mục đích vốn có, chúng tồn tại vì một lý do nào đó, với một hoặc nhiều chức năng xác định. Nếu một chiếc nĩa, vì lý do nào đó, không thể thực hiện chức năng của nó, ta có thể gọi đó là một chiếc nĩa tồi. Điều tương tự cũng đúng với tàu hỏa, tôi có thể dễ dàng nói rằng chúng tôi có không ít những tàu hỏa tồi. Nhưng còn con người thì sao? Liệu chúng ta cũng có một chức năng bẩm sinh, một bản chất được định sẵn, hay có điều gì đó khiến chúng ta khác biệt hoàn toàn? Nhà triết học hiện sinh người Pháp Jean-Paul Sartre tin rằng, ngoài các đặc điểm sinh học, con người sinh ra không mang theo bất kỳ bản chất nào được định trước. Không giống như nĩa và tàu hỏa, chúng ta hoàn toàn tự do để kiến tạo bản sắc và định nghĩa mục đích sống của chính mình. Chính tư tưởng này là cốt lõi của chủ nghĩa hiện sinh Sartre. Và bởi vì bạn vốn đã tự do, bạn cũng hoàn toàn tự do để ủng hộ kênh này. Hãy định nghĩa bản thân như một người ủng hộ trên YouTube, nơi bạn có thể xem video, thích và đăng ký kênh để thu nhận nhiều kiến thức triết học bổ ích. Bạn cũng có thể theo dõi tôi trên mạng xã hội để cập nhật trích dẫn và nhiều nội dung thú vị khác. Cảm ơn bạn. Và hy vọng bạn sẽ thích video này. Tiểu sử ngắn. Khi sĩ quan hải quân Jean-Baptiste Sartre qua đời, con trai ông là Jean-Paul mới chỉ 1 tuổi. Sự mất mát này đã khiến Jean-Paul trở nên gắn bó hơn với mẹ mình, Anne-Marie Suez, khi họ sống dưới sự chăm sóc của người ông ngoại theo đạo Tin lành ngoan đạo, Charles Suez. Trong khi Sartre ngưỡng mộ trí tuệ của Charles, ông lại bác bỏ các giá trị tôn giáo và truyền thống mà người ông đại diện. Mối quan hệ của Sartre với mẹ ông đã thay đổi đáng kể khi bà tái hôn, và ông không còn là trung tâm cuộc sống của bà nữa. Sartre không thích cha dượng của mình. Là một người có thẩm quyền, thể hiện các giá trị điển hình của giai cấp tư sản, điều mà Sartre phản đối trong suốt cuộc đời mình. Hành trình trí tuệ của Sartre gắn bó sâu sắc với Simone de Beauvoir, người mà triết lý của bà tôi vừa khám phá trong một video khác. Hai người gặp nhau khi đang học ở Paris và trở thành bạn đời của nhau. Mối quan hệ cởi mở của họ đã thách thức các chuẩn mực và giá trị truyền thống, cũng như các ý tưởng triết học của họ. Cả hai, theo cách riêng của mình, đều trở thành những nhân vật chủ chốt trong chủ nghĩa hiện sinh. Sartre đã trở thành một trong những nhà tư tưởng có ảnh hưởng nhất trong lịch sử trí thức Pháp. Khác với Seneca, cha đẻ của chủ nghĩa hiện sinh, Sartre là một người vô thần. Chủ nghĩa hiện sinh của ông được xây dựng trên nền tảng không có thượng đế. Những tác phẩm chính của ông bao gồm Hiện hữu và hư vô, Chủ nghĩa hiện sinh là chủ nghĩa nhân bản và tiểu thuyết buồn nôn. Trước khi đi sâu vào quan điểm của Sartre, chúng ta hãy cùng khám phá sơ qua về nguồn gốc tư tưởng triết học của ông. Tại sao ý thức quan trọng? Triết lý của Sartre dựa trên sự thấu hiểu về ý thức, cách chúng ta trải nghiệm và tương tác với thế giới. Theo ông, ý thức không tồn tại một cách độc lập mà luôn hướng về một điều gì đó, dù là một đồ vật, một con người hay một ý tưởng. Nói cách khác, ý thức cần thế giới xung quanh để tồn tại. Sartre nhận thấy rằng khi chúng ta có ý thức, chúng ta cũng nhận thức được chính sự tồn tại của mình. Quan điểm này liên hệ mật thiết với René Descartes, người truyền cảm hứng cho Sartre và nổi tiếng với câu nói, cogito ergo sum, tôi tư duy, nên tôi tồn tại. Dựa trên nền tảng Descartes, Sartre đồng ý rằng ta có thể chắc chắn về ý thức của chính mình. Tuy nhiên, Descartes tin vào sự tách biệt giữa tâm trí và thể xác, một dạng nhị nguyên luận. Sartre bác bỏ quan điểm đó, cho rằng ý thức là một thực thể linh hoạt, không cố định. Sartre phát triển quan điểm này thông qua hiện tượng học của Edmund Husserl, đặc biệt là khái niệm tính hướng đích, intentina, ý thức luôn hướng về một đối tượng nào đó. Dù đồng tình với Husserl, Sartre bác bỏ ý tưởng về một bản ngã siêu việt, một cái tôi ổn định, bất biến như tảng đá giữa dòng chảy trải nghiệm. Thay vào đó, ông tin rằng ý thức là hư vô, không có nội dung cố định mà luôn thay đổi theo cách nó hướng ra thế giới bên ngoài. Sự hư vô hay sự trống rỗng của ý thức này là nền tảng cho các ý tưởng hiện sinh của Sartre, mà chúng ta sẽ sớm tìm hiểu. Lý thuyết về ý thức của Sartre còn nhiều điều hơn thế nữa, nhưng vì lý do ngắn gọn, chúng ta hãy dừng lại ở đây và mở rộng thêm khi cần thiết. Hãy chuyển sang những gì Sartre nói về lý do tại sao chúng ta ở đây và cách chúng ta phải sống. Đó là lý do tại sao tôi cho rằng hầu hết mọi người đang xem video này. Tồn tại có trước bản chất.
Nếu Sartre phải tóm tắt triết học của mình trong 3 từ, đó sẽ là tồn tại có trước bản chất. Niềm tin hiện sinh cốt lõi này là chúng ta không được thiết kế cho một mục đích cụ thể nào. Không giống như một cái nĩa hay một tàu hỏa, sự tồn tại của chúng ta không có bản chất cố định. Đầu tiên chúng ta tồn tại, bản chất đến sau. Sartre lập luận rằng chúng ta bị ném vào thế giới này, và không có Chúa hay thực thể cao hơn nào bảo chúng ta tại sao hoặc chúng ta nên làm gì. Cuộc sống không hề đi kèm với hướng dẫn sử dụng hay lời giải thích về lý do tại sao chúng ta sống ngay từ đầu. Chúng ta chỉ ở đây, đối mặt với một khoảng không vô định, một dấu hỏi, một bí ẩn chưa bao giờ có lời giải. Đặt câu hỏi, tại sao chúng ta ở đây? Là vô nghĩa, vì vũ trụ có vẻ thờ ơ này vẫn im lặng. Như Sartre đã nói, con người chỉ đơn giản là tồn tại. Không phải anh ta chỉ đơn giản là những gì anh ta quan niệm về bản thân mình, mà anh ta là những gì anh ta muốn, và như anh ta quan niệm về bản thân mình sau khi đã tồn tại như anh ta muốn trở thành sau bước nhảy vào hướng tới sự tồn tại. Con người không là gì khác ngoài những gì anh ta tự tạo ra cho mình. Đó là nguyên lý đầu tiên của chủ nghĩa hiện sinh. Kết thúc trích dẫn. Vậy thì, những gì chúng ta còn lại là một sự tồn tại vốn không xác định. Cuộc sống vì thế giống như một tấm vải trắng. Không có quy tắc cố định nào cho trò chơi này. Không có mục tiêu cụ thể nào cả. Không có mục đích bao quát nào cả. Đạo đức và luân lý đều do con người tạo ra, không có cái nào là cuối cùng hay tuyệt đối. Bất kỳ tuyên bố nào về một con đường đúng đắn phổ quát, một cách sống được cho là đúng, đều là sai lầm. Sự thật duy nhất là bức tranh trống rỗng và khả năng có ý thức của chúng ta để lấp đầy nó. Mối liên hệ giữa quan điểm của Sartre về ý thức và các ý tưởng hiện sinh của ông có lẽ đang trở nên rõ ràng, nhưng chúng ta hãy đi sâu hơn một chút vào vấn đề này. Chính sự hư vô của ý thức chúng ta, sự vắng mặt của nội dung cố định, cho phép chúng ta tạo ra bản chất của mình, vẽ nên bức tranh của mình theo bất kỳ cách nào chúng ta thích, một đặc điểm điển hình của con người. Nó phân biệt chúng ta với các vật thể và thực thể hiện hữu khác. Để giải thích thêm điều này, Sartre phân biệt hai phương thức tồn tại tự thân và tồn tại vì chính nó. Sự tồn tại tự thân đề cập đến phương thức tồn tại của sự vật, hoặc đối tượng, chỉ đơn giản là tồn tại như chúng vốn có. Chúng không có nhận thức hoặc ý thức. Bản chất của chúng là cố định. Chúng không thể thay đổi chính mình, chúng cũng không thể suy ngẫm về sự tồn tại của mình hoặc có mong muốn thay đổi chính mình. Một cái nĩa và một con tàu là những thực thể tự thân. Chúng là những gì chúng là. Một cái nĩa không đặt câu hỏi tại sao nó lại là một cái nĩa hay tự hỏi nó có thể là gì khác. Một con tàu không thể phản ánh được mục đích tồn tại của nó. Nó bị ràng buộc bởi bản chất của nó. Tồn tại vì chính mình thì khá khác biệt. Ngược lại với bản thể tự thân, bản thể vì chính nó không cố định. Nó liên tục thay đổi, luôn trong quá trình hình thành, điều này có thể khiến bạn nhớ đến Nies. Nó tự xác định thông qua hành động của nó. Nó không có sự tồn tại được xác định trước. Sự tồn tại vì chính nó có thể phản ánh về chính nó và vị trí của nó trên thế giới khi nó có ý thức và nhận thức được môi trường xung quanh. Chế độ tồn tại vì chính nó là duy nhất ở con người. Chắc chắn, một phần bản chất con người của chúng ta là cố hữu, cái mà Sartre và Beauvoir gọi là tính thực tại, facticity. Tính xác thực bao gồm yếu tố sinh học, màu da, quốc gia nơi bạn sinh ra hoặc cha mẹ bạn có giàu có hay không. Nói tóm lại, đó là những hoàn cảnh hoặc sự thật về cuộc sống mà bạn không thể kiểm soát. Nhưng sự thật không xác định bạn là ai. Chính hành động của bạn sẽ định nghĩa bạn. Bạn làm gì thì bạn sẽ trở thành người như thế. Tự do và trách nhiệm. Sự tồn tại của chúng ta mà không có bản chất được xác định trước mang lại cho chúng ta sự tự do to lớn. Những khả năng vô hạn cho phép chúng ta bước đi trên những con đường vô tận. Từ những lựa chọn nhỏ nhất, chẳng hạn như ăn gì vào bữa tối, cho đến những lựa chọn quan trọng hơn trong cuộc sống, chẳng hạn như chọn con đường sự nghiệp nào, chúng ta đều có thể tự do nắm bắt bất kỳ lựa chọn nào. Tất cả những điều này đều tuyệt vời, nhưng vì chúng ta được tự do làm những gì mình thích, và cuộc sống của chúng ta không có bản chất đạo đức hay luân lý cố định, vậy chúng ta không thể làm một loạt điều xấu và thoát tội sao? Ví dụ như bữa sáng. Thay vì ăn hết bát ngô trước mặt, chúng ta không thể cầm bát đó, đi qua cửa trước và đập vào đầu ai đó sao? Vâng, theo Sartre, đó không phải là cách thực hiện chủ nghĩa hiện sinh. Ngược lại, bạn tôi chủ nghĩa hiện sinh mang lại sự tự do lớn lao nhưng cũng đi kèm với trách nhiệm lớn lao. Thật ra, lý do tại sao tự do đi kèm với trách nhiệm khá dễ giải thích. Hãy xem xét quan điểm hiện sinh vô thần và cho rằng không có Chúa hay thẩm quyền thiên liêng tương tự nào hướng dẫn bạn. Chắc chắn là có Jordan Peterson và 12 quy tắc sống của ông, nhưng bỏ qua điều đó, bạn là người chịu trách nhiệm. Nếu bạn không có Chúa làm người hướng dẫn hoặc thẩm quyền,
bạn cũng không có Chúa làm người bạn đồng hành chịu trách nhiệm. Nói cách khác, nếu bạn, khi không có Chúa, hoàn toàn tự do sống cuộc đời mình, bạn cũng phải hoàn toàn chịu trách nhiệm về những lựa chọn của mình. Nếu không có ai chịu trách nhiệm với bạn, bạn sẽ là người phải chịu trách nhiệm. Như bạn có thể đã chứng kiến, mọi lựa chọn đều có hậu quả. Ví dụ, bạn có thể thoải mái đập một bát ngô vào đầu ai đó, nhưng hành động như vậy rất có thể sẽ khiến cảnh sát gõ cửa nhà bạn. Theo Sartre, chúng ta không chỉ chịu trách nhiệm cho những lựa chọn có chủ ý của mình. Chúng ta chịu trách nhiệm về toàn bộ cuộc sống của mình, bao gồm cả tính thực tại của mình. Điều này không có nghĩa là, ví dụ, một cuộc chiến tranh nổ ra là lỗi của chúng ta, điều đó có nghĩa là chúng ta chịu trách nhiệm cho bất kỳ hành động hoặc không hành động nào mà chúng ta thực hiện trong những trường hợp như vậy. Ngay cả sự không hành động cũng là một sự lựa chọn. Sự không hành động trước nỗi đau khổ của con người là một vấn đề lớn đối với Sartre. Không giống như Descartes, người tập trung vào sự chắc chắn của ý thức của một người, Sartre nhấn mạnh sự tồn tại của ý thức của người khác thông qua trải nghiệm sống. Bằng cách sử dụng phương pháp hiện tượng học của Husserl. Tóm lại, một phần trách nhiệm của chúng ta là nhận ra rằng người khác cũng đau khổ như chúng ta. Đừng làm cho người khác những gì bạn không muốn người khác làm cho mình, nhưng không phải vì nó được viết trong Kinh Thánh hay Khổng Tử đã nói điều đó cách đây vài thiên niên kỷ, mà bởi vì tất cả chúng ta đều có mối liên hệ với nhau. Lựa chọn của chúng ta ảnh hưởng đến người khác và lựa chọn của họ ảnh hưởng đến chúng ta. Chúng ta thậm chí còn trải nghiệm sự hiện diện của chúng định hình nên chúng ta. Điều mà Sartre đã mô tả thông qua khái niệm cái nhìn hoặc cái nhìn chăm chú. Ông có câu nói nổi tiếng, tha nhân là địa ngục, không phải vì bản chất của họ là xấu mà vì chúng ta không thể thoát khỏi ảnh hưởng từ những phán đoán và kỳ vọng của họ, những người khác khiến chúng ta nhìn nhận bản thân mình từ bên ngoài. Hơn nữa, Sartre lập luận rằng sự lựa chọn của chúng ta liên quan đến toàn thể nhân loại. Chúng ta không chỉ ảnh hưởng đến người khác, chúng ta cũng đang nêu gương. Thông qua những lựa chọn của mình, chúng ta đại diện cho những gì chúng ta đại diện. Đạo đức và nguyên tắc của chúng ta, và liệu chúng ta có phải là kẻ hèn nhát hay không? Bất cứ điều gì chúng ta trở thành đều sẽ vang vọng khắp toàn thể nhân loại. Và vì vậy, sự lựa chọn của chúng ta không chỉ định hình bản thân chúng ta mà còn định hình toàn bộ loài người. Thật không may, như Sartre đã quan sát, nhiều người phủ nhận quyền tự do của mình và cùng với đó là trách nhiệm này. Đức tin sai lầm. Chúng ta thường coi sự tự do là điều đáng mong muốn. Có ai lại không muốn được tự do chứ? Ai mà không muốn tự quyết định cuộc sống của mình? Nhưng Sartre nhận thấy rằng sự tự do làm con người sợ hãi. Vì thế, nhiều người cố gắng trốn tránh nó. Sartre thừa nhận rằng sự tự do mà ông bộc lộ có thể rất đáng sợ. Chúng ta nên làm gì khi không có sự hướng dẫn bên ngoài hoặc ý nghĩa được xác định trước để dựa vào? Nếu 12 quy tắc sống của Jordan Peterson không có giá trị khách quan và phổ quát thì chúng ta nên sống như thế nào? Tôi nên đưa ra những lựa chọn nào vì có vẻ như là vô hạn? Và sống có ý nghĩa gì nếu không có thiên đường hay mục đích thiêng liêng nào đó mà chúng ta có thể hướng tới? Điều thậm chí còn đáng sợ hơn là trách nhiệm đi kèm với sự tự do này, hãy tưởng tượng không có Chúa. Ông chủ, đảng phái chính trị, cha mẹ hay bất kỳ cơ quan có thẩm quyền nào chịu trách nhiệm cho hành động của bạn ngoài bạn. Bạn có thể đổ lỗi cho ai nếu hậu quả từ những lựa chọn của bạn không đẹp mắt? Để thoát khỏi sự tự do hiện sinh, con người thường làm những gì họ làm rất giỏi, họ tự lừa dối chính mình. Thay vì chấp nhận sự tự do của mình, bao gồm cả trách nhiệm của họ như những con người tự do, tự sáng tạo và tự định nghĩa bản thân, họ phủ nhận nó bằng cách tham gia vào cái mà Sartre gọi là đức tin sai lầm. Vậy, đức tin sai lầm là gì? Đức tin sai lầm là cách phủ nhận quyền tự do của bạn bằng cách tự lừa dối mình. Mặc dù bạn biết mình tự do, nhưng bạn vẫn tự thuyết phục mình rằng không phải vậy. Ví dụ, bạn đang làm một công việc mà bạn ghét nhưng lại tự thuyết phục mình rằng bạn không còn lựa chọn nào khác, bạn cần tiền để trả các hóa đơn, vì vậy bạn phải tiếp tục làm việc quần quật trong cái ô làm việc đó. Không phủ nhận áp lực tài chính của bạn, Sartre sẽ nói rằng bạn đang hành động với niềm tin sai lầm. Bạn đã tự thuyết phục mình rằng bạn không có lựa chọn nào khác. Trong khi thực tế là bạn có. Bạn có sự lựa chọn vô hạn. Hãy đối mặt với sự thật. Bạn có thể bỏ cuộc ngay lúc này. Bạn không thể không đi làm vào sáng mai và ăn bánh mì tròn ở đâu đó. Bạn có thể chạy khỏa thân trên phố. Bạn có thể bước lên máy bay và bay đến một châu lục khác. Nếu bạn có tiền, bạn có thể mua một chiếc thuyền buồm và chèo thuyền vượt Đại Tây Dương. Bạn thậm chí có thể đập một bát ngô vào tai ai đó. Bạn có thấy có nhiều sự lựa chọn không? Đó chính là sự tự do. Bất kể hậu quả ra sao, bạn vẫn hoàn toàn có quyền tự do làm bất kỳ điều nào trong số những điều này. Niềm tin sai lầm có nghĩa là giả vờ rằng tự do này không tồn tại. Bạn chỉ làm những gì bạn được giao,
điều này cũng ngụ ý sự thiếu trách nhiệm. Một người lính đã giết nhiều người nhưng lại bảo vệ hành động của mình bằng cách nói rằng anh ta chỉ làm theo lệnh, đoán xem nào. Anh ta cũng đang hành động với niềm tin sai lầm. Theo Sartre, việc có cấp trên ra lệnh cho bạn phải làm gì không phải là cái cớ. Bạn có quyền tự do lựa chọn và bạn đã chọn giết người. Điều tương tự cũng xảy ra với những người tự nhận mình hành động nhân danh Chúa. Nhưng Chúa Giêsu đã bắt tôi làm điều đó. Thật tiện lợi khi có thể buộc Chúa phải chịu trách nhiệm về hành động của bạn. Tóm lại, sống đức tin sai lầm là không chân thực. Nó ngăn cản bạn phát huy hết tiềm năng của mình. Tại sao? Bởi vì nó phủ nhận những đặc điểm cốt lõi của con người, tự do và khả năng tạo ra ý nghĩa thông qua những lựa chọn của chúng ta. Nó phủ nhận bạn là một thực thể tự tồn tại. Cái đẹp của sự tồn tại đi trước bản chất, là phần bản chất của cuộc sống bạn phụ thuộc vào bạn. Như Sartre đã viết, con người không là gì khác ngoài chính những gì anh ta tạo ra cho mình. Cuộc sống của bạn là do bạn tạo ra. Đừng để người khác định nghĩa nó thay bạn. Bây giờ chúng ta đã khám phá hai chủ nghĩa hiện sinh quan trọng, có lẽ chúng ta nên xem xét kỹ hơn cách thức để trở thành một người theo chủ nghĩa hiện sinh. Nếu bạn muốn tôi đề cập đến vấn đề này, vui lòng cho tôi biết dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã xem.